Chào mừng các bạn đã đến với Gina kể chuyện. Hôm nay, mình sẽ kể cho các bạn một câu chuyện siêu sảng khoái, siêu hài hước mang tên Tôi không làm nữ chính ngược văn của tác giả Hồ Tiên Bối. Bạn nghĩ sao nếu mẹ bạn nghiện tiểu thuyết ngược tâm đến mức tẩu hỏa nhập ma, quyết biến bạn thành nữ chính bi thảm, bị bán cho kim chủ, ép cưới lão già, thậm chí chết thê thảm chỉ để chờ nam chính cứu vớt? Nghe drama chưa? Nhưng khoan đã, nhân vật chính của chúng ta, Lâm Sơ không phải kiểu cam chịu đâu nhé. Trùng sinh về năm 14 tuổi, cô ấy quyết định, đời này tôi không làm nữ chính ngược văn cho ai hết. Liệu Lâm Sơ sẽ vả mặt mẹ mình thế nào? Và những kẻ từng hại cô có thoát được không? Đừng rời mắt, câu chuyện bắt đầu ngay đây. Chương 1, mẹ tôi đọc truyện ngôn tình nhiều quá hóa điên. Tôi tên là Lâm Sơ, 14 tuổi, vừa mới trùng sinh về từ kiếp trước đầy drama máu chó. Nếu cuộc đời tôi là một cuốn tiểu thuyết thì chắc chắn nó phải được đăng trên Wattpad với hashtag như là ngược tâm hay là truy thê hỏa táng chàng. Nhưng đừng hiểu lầm, tôi không phải nữ chính Kiêu Sa hay Bạch Liên Hoa gì đâu. Tôi chỉ là một nạn nhân bất đắc dĩ trong kế hoạch sống ảo của mẹ tôi, một fan cùng tiểu thuyết ngôn tình đã tẩu hỏa nhập ma. Mẹ tôi là kiểu người mà bạn chỉ cần nhìn qua cũng biết ngay, bà đã đọc hết từ tổng tài bá đạo yêu tôi đến cô vợ nhỏ bị ép cưới. Bà không chỉ đọc cho vui mà còn quyết tâm biến tôi thành nữ chính trong kịch bản cầu huyết do chính bà tự biên tự diễn. Nói sao nhỉ, nếu bà là đạo diễn thì tôi chính là diễn viên quần chúng bị ép lên sàn catwalk mà không được trả cát xê. Hôm nay, tôi đứng trước cổng biệt thự nhà họ Lục, một nơi xa hoa lộng lẫy như trong mấy bộ phim truyền hình dài tập. Bên cạnh tôi là mẹ, đang nắm tay tôi chặt như sợ tôi chạy mất. Bà trang điểm theo phong cách Bạch Liên Hoa chuẩn tiểu thuyết, môi hồng nhạt, mắt long lanh nước, nhìn qua tưởng vừa khóc xong 3 ngày 3 đêm vì thất tình. Nhưng tôi biết tỏng, bà chỉ vừa bôi son dưỡng và nhỏ nước mắt nhân tạo thôi. Con ơi, lát nữa gặp bố ruột của con, nhớ khóc thật to vào nhé. Mẹ tôi thì thào, giọng điệu đầy phấn khích như đang đạo diễn cảnh quay cao trào. Cứ giả bộ đáng thương một chút, thái tử gia nhà họ Lục nhất định sẽ giống trong tiểu thuyết, kiểu gì cũng truy thê hỏa táng chàng, cuối cùng gương vỡ lại lành với mẹ, Bạch Nguyệt Quang của anh ấy. Tôi nghe mà muốn trợn trắng mắt, truy thê hỏa táng chàng cái gì chứ? Kiếp trước, tôi đã bị chính cái kịch bản này của bà hại thê thảm. Nhưng giờ tôi đã trùng sinh, não tôi cũng được nâng cấp lên bản 2.0, không còn là cô bé ngây thơ để bà dắt mũi nữa. Tôi lạnh lùng liếc bà một cái, trong lòng thầm nhủ, mẹ à, lần này con sẽ cho mẹ biết thế nào là sảng văn và mặt chân chính. Để tôi kể lại một chút về kiếp trước cho các bạn hiểu tại sao tôi lại cay cú đến thế. Mẹ tôi nghiện tiểu thuyết đến mức coi tôi như vật thí nghiệm sống. Sau khi tôi tốt nghiệp cấp 3, bà sẽ toạc giấy báo nhập học đại học của tôi, tuyên bố đi học làm gì cho phí thời gian. Con phải vào showbiz, mẹ sẽ làm quản lý cho con, nâng con thành ảnh hậu đình đám. Nghe thì hay ho đấy, nhưng thực tế thì sao? Tôi chẳng có tài năng gì nổi bật, hát thì lạc tông, diễn thì đơ như cây cơ, đến vai quần chúng còn không ai thèm cast. Vậy mà mẹ tôi không bỏ cuộc. Bà tự ý chụp ảnh nhạy cảm của tôi, kiểu ảnh mà tôi chỉ muốn đào hố chôn mình khi nghĩ lại, rồi gửi cho một đống ông lớn trong giới giải trí. Chẳng mấy chốc, một gã đạo diễn béo ú, bụng phệ như cái trống, liên hệ ngay, muốn bao nuôi tôi làm chim hoàng yến. Mẹ tôi đồng ý ngay tắp lự, nhận tiền xong đẩy tôi lên giường gã đó. Tôi bị giam cầm 3 ngày 3 đêm, toàn thân đầy vết thương, lê lết về hỏi tội bà. Ai ngờ bà tỉnh bơ đáp, trong tiểu thuyết toàn viết thế mà. Ban đầu là chim hoàng yến, nhưng chịu đựng vài năm là thành tình yêu đích thực. Con cứ cố lên, sau này danh chính ngôn thuận, tha hồ hưởng phước. Tôi nghe mà muốn xỉu. Tình yêu đích thực ở đâu ra khi tôi chỉ muốn đấm vỡ mặt gã đạo diễn đó. Trong cơn tuyệt vọng, tôi chạy đến tát gã 8 cái liên tiếp, kết quả bị cấm cửa trong giới showbiz. Mẹ tôi tức điên, mắng tôi tự hủy hoại tương lai, không hiểu nỗi khổ tâm của bà. Nhưng tôi đã quyết rồi, tôi phải thoát khỏi bà, ôn thi lại đại học để làm lại cuộc đời. Ai ngờ đâu, đúng lúc tôi ngủ say, bà lại chơi chiêu bẩn. Bà bắt cóc tôi, đưa đến nhà một lão già 50 tuổi, mặt mũi nhăn nheo, bụng bự như sắp nổ. Bà còn hồn nhiên bảo, cưới trước yêu sau là mốt bây giờ. Con cứ ở với ông ấy vài tháng, kiểu gì cũng yêu thôi. Đàn ông lớn tuổi mới biết yêu thương, con còn trẻ không hiểu đâu. Tôi trơ mắt nhìn bà xách vali tiền bỏ đi, để lại tôi trong hang ổ của lão già đó. Tôi định nhân lúc lão không để ý thì chuồn, nhưng ai ngờ cả biệt thự lắp đầy camera. Tôi liều mạng chống cự, kết quả bị lão ta nổi điên, dùng gậy sắt đánh tôi đến chết. Đúng vậy, tôi chết thật đấy, hồn lìa khỏi xác, bay lơ lửng giữa không trung, nhìn mẹ ôm xác tôi khóc giả tạo, con ơi, sao con chết thảm thế? Nhưng yên tâm, trong tiểu thuyết toàn viết vậy, sau khi chết mọi người sẽ yêu thương con hơn. Tôi tức đến mức hồn phi phách tán, đầu thai cũng không xong. May mà ông trời thương tình, cho tôi trùng sinh về năm 14 tuổi. Lần này, tôi quyết không để bà ta tiếp tục diễn kịch nữa. Quay lại hiện tại, tôi vẫn đang đứng trước cổng biệt thự nhà họ Lục. Mẹ tôi bấm chuông cửa, vài phút sau, một người đàn ông cao lớn, khí chất sắc bén bước ra. Ông ấy chính là Lục Minh, thái tử gia nổi tiếng của giới thượng lưu Bắc Kinh và cũng là bố ruột của tôi. Đúng vậy, tôi là kết quả của một đêm hoang đường mà mẹ tôi giăng bẫy ông ấy. Chuyện là thế này, hồi trẻ, mẹ tôi mê tiểu thuyết đến mức học theo nữ chính,
dùng mọi thủ đoạn để vào thực tập ở công ty của Lục Minh. Một buổi tối tăng ca, bà chuốc thuốc mê ông ấy, cướp tinh trùng rồi mang thai tôi. Sau đó, bà ôm bụng bầu bỏ trốn, ảo tưởng mình là Bạch Nguyệt Quang bị nam chính ruồng bỏ. Nhưng đời không như mơ, Lục Minh phát hiện ra sự thật, cho người lùng sục khắp nơi để tìm bà. Mẹ tôi sợ quá, ném tôi cho bà ngoại nuôi, còn mình thì đắm chìm trong tiểu thuyết, chờ ngày tôi lớn lên để tiếp tục kịch bản. Đến khi tôi 14 tuổi, khuôn mặt tôi giống Lục Minh đến 7-8 phần, không cần xét nghiệm ADN cũng biết là bố con. Thế là bà dắt tôi đi ăn vạ, định tái hiện cảnh nữ chính mang thai bỏ trốn, nam chính hối hận quay lại. Kiếp trước, tôi ngây ngô nghe lời bà, khóc lóc trước cửa nhà họ Lục, kết quả bị bà làm loạn đến mức phá nát cuộc sống của mình. Nhưng lần này, tôi đã tỉnh táo hơn rồi. Mẹ tôi vừa nhìn thấy Lục Minh, lập tức nhập vai Bạch Liên Hoa, giọng nũng nịu, "Lục Minh, em tìm anh mãi. Đây là con gái chúng ta, anh nhìn xem, giống anh như đúc." Lục Minh cau mày, ánh mắt lạnh băng quét qua tôi và mẹ. Tôi biết ông ấy đang sững sờ vì khuôn mặt tôi quá giống ông, nhưng tôi không cho bà cơ hội diễn tiếp. Tôi hít một hơi thật sâu, bước lên phía trước, cúi đầu xin lỗi, "Chú Lục, thật xin lỗi. Mẹ cháu là kẻ lừa đảo, chú hoàn toàn không quen bà ấy. Bà ấy giăng bẫy chú để sinh ra cháu, giờ còn ép cháu đến đây phá hoại gia đình chú. Mong chú đừng tin lời bà ấy." Mẹ tôi sững sờ, quay sang nhìn tôi như thể tôi vừa phản bội Tổ quốc. Bà lắp bắp, con nói gì vậy? Mẹ là mẹ ruột của con mà." Tôi cười nhạt, giả vờ đáng thương, "Mẹ à, mẹ đừng diễn nữa. Con không muốn làm nữ chính trong chuyện ngược của mẹ đâu. Con chỉ muốn sống yên ổn thôi." Lục Minh nhìn tôi, ánh mắt thoáng chút ngạc nhiên. Ông chậm rãi lên tiếng, "Con bé mới tí tuổi đầu, làm sao biết nói dối được chứ?" Tôi thầm vỗ tay trong lòng. "Đúng rồi, chú Lục, chú hiểu cháu mà." Mẹ tôi hét lên, "Đừng tin nó. Nó từ nhỏ đã thích nói dối, là một kẻ bịp bợm." Tôi liếc bà, thầm nghĩ, "Mẹ à, mẹ hết vai rồi. Lần này, con sẽ là nữ chính của chính cuộc đời mình." Chương 2, đời tôi không phải phim. Sau màn vạch trần mẹ tôi trước cổng nhà họ Lục, tôi chính thức được tạm trú trong biệt thự xa hoa này. Nói sao nhỉ, cảm giác như tôi vừa từ một căn nhà lá rách nát bay thẳng lên cung điện hoàng gia, nhưng đừng hiểu lầm, tôi không phải công chúa trong truyện cổ tích đâu. Tôi chỉ là một cô bé 14 tuổi, không tiền, không quyền, tạm thời nương tựa nhà người ta để tránh bị mẹ tôi kéo về tiếp tục làm nữ chính trong mấy bộ truyện ngược tâm bà tự biên tự diễn. Nhà họ Lục đồng ý cho tôi ở lại, nhưng không phải kiểu con gái thất lạc bao năm được đoàn tụ như trong phim truyền hình 8 giờ tối đâu nhé. Tôi tự đề nghị làm việc vặt để kiếm cơm, kiểu như gia sư cho mấy đứa nhỏ trong nhà hay lau bàn ghế gì đó. Lục Minh, bố ruột tôi, nhưng tôi cứ gọi là chú Lục cho an toàn, gật đầu cái rục, còn khen tôi hiểu chuyện. Bà Lục, vợ của chú, thì nhìn tôi bằng ánh mắt vừa thương vừa nghi, kiểu như con bé này cũng được, nhưng mẹ nó điên quá, lỡ sau này nó học theo thì sao? Tôi hiểu chứ, ai mà chẳng sợ tôi mang gen tẩu hỏa nhập ma từ mẹ tôi đâu mà. Nhưng yên tâm, tôi đã trùng sinh, não tôi là phiên bản nâng cấp 2.0, không có chuyện đi theo con đường drama cầu huyết của bà ấy đâu. Nhà họ Lục có 3 anh em, nghe tên thôi là đã thấy khí chất thượng lưu rồi, Lục Thừa, Lục Lĩnh, Lục Diên. Tôi lần đầu gặp họ mà kiểu muốn hét lên, trời ơi, đây là dàn nam phụ, nam chính với nữ phụ trong tiểu thuyết ngôn tình sao nổi. Nhưng đời thật không ngọt ngào như chuyện đâu, cả 3 người này đều không ưa tôi lắm. Lục Thừa, anh cả, cao to lạnh lùng, nhìn tôi như nhìn một con mèo hoang lạc đường. Lục Diên, em út, là tiểu công chúa nhà họ Lục, vừa thấy tôi đã bĩu môi, kiểu như tôi đến cướp spotlight của cô bé vậy. Còn Lục Lĩnh, anh hai, thì tôi không dám nhìn thẳng vào mắt cậu ấy. Không phải vì cậu ấy đẹp trai đến mức làm tôi rung động đâu, dù đúng là đẹp thật, mà vì kiếp trước mẹ tôi đã làm chuyện có lỗi với cậu ấy, khiến tôi áy náy đến giờ. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, kiếp trước tôi sống ở nhà họ Lục còn không bằng một con chó. Lục Thừa với Lục Diên bắt nạt tôi đủ kiểu, từ đổ nước bẩn lên quần áo đến xé bài tập của tôi. Chỉ có Lục Lĩnh là tốt bụng, lén đưa tôi đồ ăn ngon hay chia tiền tiêu vặt để tôi mua đồ mới. Tôi cảm động lắm, nhưng chính cái lòng tốt ấy lại hại cậu ấy thê thảm. Mẹ tôi, với cái đầu đầy ảo tưởng tiểu thuyết, từng tuyên bố chuyện loạn luân mới là tuyệt nhất. Lục Lĩnh tốt với con thế này, chắc chắn là thích con rồi. Tình yêu cấm kỵ chị em ruột, nghĩ thôi đã thấy kích thích. Tôi nghe mà muốn xỉu tại chỗ. Mẹ ơi, mẹ nghĩ đây là phim Hàn Quốc à? Tôi với Lục Lĩnh là anh em họ hàng xa lắc lơ, có thích nhau cũng không đến mức loạn luân đâu mà. Nhưng bà không dừng lại ở lời nói, còn mua chuốc thuốc kích dục, nhốt tôi với Lục Lĩnh trong phòng, tạo hiện trường giả để cả nhà họ Lục hiểu lầm. Kết quả, tôi bị đuổi khỏi nhà, Lục Lĩnh bị đánh gần chết, cả hai đều thành trò cười. Lần này trùng sinh, tôi thề phải bảo vệ cậu ấy, không để lịch sử lặp lại. Ngày đầu tiên ở nhà họ Lục, tôi cố gắng sống khiêm tốn, không gây chú ý. Tôi được giao nhiệm vụ kèm Lục Diên học toán, một công việc nghe thì dễ nhưng thực tế khó như lên trời. Cô bé này không những ghét tôi mà còn ghét luôn mấy con số. Vừa ngồi xuống bàn học, Lục Diên đã chống cằm, liếc tôi, chị làm gì mà được ở nhà tôi vậy? Đừng tưởng tôi không biết, chắc chắn chị là con riêng của bố tôi, đến đây để tranh gia sản đúng không?
Tôi cười gượng, em à, chị không có hứng thú với gia sản nhà em đâu. Chị chỉ muốn sống yên ổn, tránh xa mẹ chị thôi. Lục Diên hừ một tiếng, mẹ chị đúng là đồ điên, nhưng ai biết được chị có giống bà ta không chứ. Tôi thở dài thầm nghĩ, em nói đúng một nửa, mẹ chị điên thật, nhưng chị thì không đâu. Tôi kiên nhẫn giải bài toán cho cô bé, cố gắng lấy lòng bằng cách khen, em thông minh lắm, chỉ cần chịu khó một chút là giỏi hơn chị ngay. Lục Diên nghe xong thì bĩu môi, nhưng mắt sáng lên, rõ ràng thích được khen. Đang yên đang lành thì Lục Thừa bước vào, tay cầm cốc nước, nhìn tôi bằng ánh mắt sắc như dao. Lâm Sơ, cô làm gì ở đây? Đừng tưởng ở được nhà tôi là có thể lộng hành. Giọng anh ta lạnh băng, kiểu như tôi là tội phạm vừa vượt ngục vậy. Tôi đáp lại, cô giữ bình tĩnh, anh Lục Thừa, em chỉ dạy toán cho Tiểu Diên thôi. Em ở đây không phải để gây chuyện đâu. Lục Thừa nhếch môi, tốt nhất là vậy. Nhà họ Lục không phải chỗ cho người ngoài như cô muốn làm gì thì làm. Tôi thầm chửi trong lòng, anh tưởng tôi thích ở đây lắm à? Nếu không phải mẹ tôi điên, tôi đã yên ổn đi học rồi. Nhưng ngoài mặt, tôi chỉ cười nhẹ, dạ, em hiểu mà. Lục Thừa đi rồi, tôi quay sang thấy Lục Diên nhìn tôi với ánh mắt khó hiểu. Chị không sợ anh cả à? Anh ấy mà nổi giận là cả nhà run đấy. Tôi nhún vai, sợ thì có sợ, nhưng chị đã gặp người đáng sợ hơn anh ấy rồi. Ý tôi là mẹ tôi đấy, nhưng không tiện nói ra. Buổi tối, tôi đang lau bàn trong bếp thì Lục Lĩnh bước vào, tay cầm một hộp sữa chua. Cậu ấy đẩy hộp sữa về phía tôi, giọng nhẹ nhàng, cô làm việc cả ngày rồi, uống cái này đi. Tôi ngẩn ra, nhìn hộp sữa chua mà tim đập thình thịch. Không phải vì tôi rung động gì đâu nhé, mà vì kiếp trước, Lục Lĩnh cũng từng tốt với tôi như vậy, rồi bị mẹ tôi hại thảm. Tôi vội xua tay, không cần đâu, cảm ơn anh, em no rồi. Lục Lĩnh nhíu mày, no rồi sao mặt cô xanh lẻ thế kia? Uống đi, đừng khách sáo. Tôi đành nhận lấy, lý nhí, cảm ơn anh. Uống xong, tôi cúi đầu lau bàn tiếp, cô giữ khoảng cách với cậu ấy. Lục Lĩnh nhìn tôi một lúc, rồi hỏi, Lâm Sơ, cô sợ tôi à? Tôi giật mình, không có, em chỉ không muốn làm phiền anh thôi. Cậu ấy cười nhạt, tôi không dễ bị phiền đâu. Cô cứ tự nhiên, đây cũng là nhà cô mà. Tôi nghe mà suýt rơi nước mắt. Nhà á? Kiếp trước tôi còn không có nổi một góc để ngủ yên ổn ở đây. Nhưng tôi không dám tin Lục Lĩnh ngay, chỉ gật đầu rồi chuồn nhanh khỏi bếp. Ai ngờ vừa ra ngoài, tôi đụng phải Lục Thừa đang đứng dựa tường, ánh mắt nghi ngờ nhìn tôi. Lâm Sơ, cô vừa làm gì với Lục Lĩnh trong bếp vậy? Giọng anh ta đầy mùi nguy hiểm. Tôi trợn mắt, làm gì đâu mà. Anh ấy cho em hộp sữa chua thôi. Lục Thừa hừ lạnh, tốt nhất là vậy. Đừng tưởng cô có thể quyến rũ ai trong nhà này. Tôi muốn hét lên, quyến rũ cái đầu anh á. Tôi chỉ muốn sống sót qua ngày thôi. Nhưng tôi kìm lại, cười gượng, anh hiểu lầm rồi, em không có ý đó đâu. Lục Thừa không nói thêm, chỉ quay đi, để lại tôi đứng đó thở phào. Tôi thầm nghĩ, nhà này đúng là drama không thua gì tiểu thuyết của mẹ tôi. Chương 3, anh em nhà này đóng phim hành động. Cuộc sống ở nhà họ Lục của tôi giống như một vở kịch hài pha chút hành động, mà tôi là nhân vật chính bất đắc dĩ bị cuốn vào drama không hồi kết. Sau vài ngày tạm trú, tôi đã phần nào quen với việc bị Lục Diên liếc xéo, Lục Thừa nhìn như muốn bắn laser xuyên đầu, và Lục Lĩnh thỉnh thoảng xuất hiện với vai trò soái ca cứu thế mang đồ ăn cho tôi. Nhưng đừng hiểu lầm, đây không phải phim ngôn tình ngọt ngào đâu, đây là phim sinh tồn đấy. Hôm đó, tôi đang yên ổn lau bàn trong bếp, công việc part-time yêu thích của tôi để chứng minh mình không ăn bám. Thì đột nhiên người giúp việc nhà họ Lục chạy ào ra, quỳ sụp xuống sàn, mặt mày tái mét, miệng sùi bọt mép. Tôi giật mình suýt làm rơi cái khăn, nghĩ thầm, trời ơi, bà bị ngộ độc thức ăn hay xem phim kinh dị nhiều quá vậy. Bà ấy chỉ thẳng vào tôi, giọng run rẩy, thức ăn của đại tiểu thư Lục Diên bị bỏ độc. Là Lâm Sơ làm. Tôi tận mắt thấy cô ta lén vào bếp, bỏ thứ gì đó bẩn thỉu vào nồi. Tôi đứng hình 3 giây, trong đầu hiện lên một dấu chấm hỏi to đùng. Bỏ độc? Tôi á? Bà ơi, tôi còn không biết tỏi với hành khác nhau thế nào, làm sao biết cách bỏ độc chứ? Nhưng chưa kịp thanh minh, cả nhà họ Lục đã kéo đến như đoàn xiếc, ánh mắt đổ dồn về phía tôi. Lục Diên lao tới, giơ tay định tát tôi, mắt long lanh nước, chắc học từ mẹ tôi. Lâm Sơ, nhà tôi đối xử với chị tốt như vậy, sao chị dám bỏ độc hại tôi? Tôi né cái tát trong gang tấc, cười gượng, Tiểu Diên, bình tĩnh đã. Chị thề với em, chị chỉ biết bỏ đường vào trà sữa thôi, không biết bỏ độc đâu mà. Lục Minh, gia chủ nhà họ Lục, bước lên, ngăn Lục Diên lại. Ông nhìn tôi, giọng trầm nhưng đầy nghi ngờ, Lâm Sơ, chú tin cháu không làm chuyện này, nhưng cháu giải thích đi. Tôi gật đầu lia lịa, hít sâu một hơi để giữ bình tĩnh, chú Lục, cháu không vào bếp hôm nay, cả nhà đều thấy mà. Còn bà giúp việc này, nếu bà ấy thấy cháu bỏ độc, sao không ngăn lại ngay lúc đó? Sao lại tự mình nếm thử? Chẳng lẽ bà ấy muốn làm anh hùng cứu mỹ nhân à? Người giúp việc ấp úng, tôi không nghĩ nhiều, chỉ muốn thử xem có độc thật không thôi. Tôi cười nhạt, thử độc bằng miệng, bà gan thật đấy. Nhưng mà không có bằng chứng thì đừng vu oan cho tôi nhé, tôi là người lương thiện mà.
bà giúp việc ho dữ dội, mặt càng lúc càng tái, trông như sắp xỉu. Lục Diên dần bình tĩnh lại, có vẻ nhận ra mình hơi quá khích. Nhưng đúng lúc tôi nghĩ tình hình đã ổn, Lục Thừa xuất hiện như một diễn viên phản diện trong phim hành động, tay cầm một túi bột trắng, giọng lạnh lùng, gói thuốc này tìm thấy trong phòng Lâm Sơ. Cô giải thích đi. Tôi trợn mắt nhìn túi bột, trong lòng hét lên, thuốc á? Đây là phim hình sự hay gì vậy? Tôi còn tưởng đó là gói đường bột để pha trà sữa. Tôi quay sang Lục Thừa, cố giữ vẻ bình tĩnh, anh Lục Thừa, em chưa bao giờ thấy thứ này. Chắc ai đó cố tình đặt vào phòng em để hãm hại thôi. Lục Thừa cắt lời tôi, giọng đầy mỉa mai, hãm hại? Người giúp việc chỉ là một bà nấu ăn, có lý do gì để hại cô? Nhưng cô thì khác, nếu Lục Diên gặp chuyện, cô sẽ là con gái duy nhất trong nhà này. Tôi suýt bật cười, anh à, anh xem phim nhiều quá rồi đúng không? Em không có hứng thú làm công chúa nhà họ Lục đâu, em chỉ muốn sống yên ổn thôi. Nhưng trong lòng tôi biết rõ, Lục Thừa đang cố chơi chiêu bẩn để đuổi tôi đi. Kiếp trước, anh ta là kẻ hưởng lợi lớn nhất khi tôi và Lục Lĩnh bị hủy hoại, lần này chắc chắn cũng không ngoại lệ. Không khí căng như dây đàn, cả nhà họ Lục bắt đầu xì xào. Đúng lúc tôi nghĩ mình sắp bị đá ra đường, Lục Lĩnh, người im lặng nãy giờ, đột nhiên bước ra, tay cầm điện thoại, giọng điềm tĩnh, mọi người bình tĩnh, tôi có bằng chứng. Cậu ấy đặt điện thoại lên bàn, mở video giám sát. Hình ảnh tua nhanh cho thấy tôi không hề bước chân vào bếp, còn người giúp việc thì lén bỏ túi bột trắng vào nồi, sau đó giả vờ trúng độc. Cả nhà há hốc mồm, Lục Minh và Lục Diên thì áy náy nhìn tôi, còn người giúp việc tái mặt, lắp bắp không nói nên lời. Lục Thừa cau mày, quay sang Lục Lĩnh, em lắp camera trong bếp từ bao giờ? Sao lại có video sẵn thế này? Lục Lĩnh nhún vai, giọng tỉnh bơ, dạo trước đồ ăn vặt của tôi cứ bị mất, tôi nghi con mèo trong nhà ăn vụng nên lắp camera. Ai ngờ lại bắt được chuột lớn thế này. Tôi suýt phì cười. Chuột lớn? Ý cậu ấy là người giúp việc hay Lục Thừa đây? Lục Lĩnh tiếp tục, sự thật đã rõ, tôi nghĩ nên báo cảnh sát. Chuyện này mà làm lớn lên là dính đến mạng người đấy. Lục Thừa thoáng hoảng loạn, nhưng cố chữa cháy, không cần đâu, chắc chỉ là hiểu lầm thôi. Nhưng Lục Minh đã cắt lời, đủ rồi, giao cho cảnh sát xử lý. Sau đó, người giúp việc bị đưa đi, khai rằng mình tự làm mọi chuyện, không ai xúi giục. Nhưng tôi biết Tòng, với cái đầu óc của bà ấy, làm sao nghĩ ra chiêu này được. Chắc chắn Lục Thừa đứng sau, chỉ là anh ta đủ khôn để không để lại chứng cứ. Tôi thầm nghĩ, anh chơi hay lắm, nhưng lần này tôi không ngốc như kiếp trước đâu. Tối hôm đó, khi tôi đang ngồi trong phòng ôm cốc trà sữa tự pha, không có độc nhé, Lục Lĩnh gõ cửa bước vào. Cậu ấy nhìn tôi, ánh mắt sắc bén khác hẳn vẻ dịu dàng thường ngày. Lâm Sơ, chuyện camera hôm nay, cô nhờ tôi lắp trước đúng không? Cô biết gì rồi à? Tôi giật mình, suýt sặc trà sữa. Anh nói gì vậy? Em chỉ nhờ anh lắp vì nghi có người ăn trộm đồ thôi mà. Tôi cố đánh chống lảng, nhưng tim đập thình thịch. Lục Lĩnh biết gì rồi sao? Cậu ấy cười nhạt, ngồi xuống đối diện tôi, đừng giả vờ nữa. Cô nghĩ chỉ mình cô trùng sinh thôi à? Tôi trợn tròn mắt, cốc trà sữa trên tay suýt rơi xuống đất. Anh nói cái gì? Trùng sinh? Ai trùng sinh cơ? Tôi lắp bắp, cố vớt vát chút bình tĩnh, nhưng trong lòng đã loạn như cào cào. Lục Lĩnh nhìn tôi, ánh mắt sâu thẳm, Lâm Sơ, kiếp trước tôi tưởng cô là kẻ hại tôi, định tìm cô trả thù. Nhưng khi thấy cô vạch trần mẹ mình trước cửa nhà họ Lục, tôi mới nhận ra mọi chuyện không đơn giản. Cô cũng trùng sinh, đúng không? Tôi nuốt nước bọt, đầu óc quay cuồng. Trời ơi, hóa ra không chỉ tôi được ông trời cho cơ hội làm lại. Lục Lĩnh cũng vậy. Tôi cười gượng, anh đừng đùa chứ. Trùng sinh gì nổi, tôi chỉ là cô bé 14 tuổi bình thường thôi. Lục Lĩnh nghiêng đầu, giọng trầm xuống, vậy sao cô biết giữ khoảng cách với tôi ngay từ đầu? Sao lại nhờ tôi lắp camera đúng lúc thế? Lâm Sơ, cô diễn dở lắm. Tôi câm nín. Được rồi, tôi thua. Tôi hít sâu một hơi, đặt cốc trà sữa xuống. Thôi được, anh thắng. Tôi trùng sinh thật. Kiếp trước, mẹ tôi hại cả hai chúng ta thê thảm. Lần này tôi muốn bảo vệ anh. Lục Lĩnh gật đầu, ánh mắt sáng lên. Tốt, vậy chúng ta là đồng minh. Lục Thừa và mẹ cô là kẻ thù chung. Cô có muốn trả thù không? Tôi nắm chặt tay, cười tươi. Được thôi. Chương 4, vả mặt đỉnh cao. Sau khi biết Lục Lĩnh cũng trùng sinh, tôi cảm giác như vừa tìm được đồng đội mắc binh trong game sinh tồn. Hai chúng tôi lập tức ngồi lại, bàn kế hoạch phản công để cho Lục Thừa và mẹ tôi, bộ đôi drama queen, biết thế nào là sảng văn và mặt phiên bản đời thật. Tôi vỗ ngực tuyên bố, kiếp này, tôi không làm nữ phụ cho ai đâu, phải làm nữ chính oanh oanh liệt liệt. Lục Lĩnh gật đầu, ánh mắt sắc bén như kiếm, được, tôi cũng không làm nam phụ chịu thiệt nữa. Lục Thừa muốn chơi, tôi chơi cùng anh ta. Kế hoạch của chúng tôi đơn giản mà hiệu quả, giả vờ thân thiết như kiếp trước để dụ Lục Thừa lặp lại chiêu cũ, rồi tung đòn quyết định khiến anh ta tự đào hố chôn mình. Nhưng để thành công, tôi còn phải lôi kéo một đồng minh quan trọng, Lục Diên, cô em út nhà họ Lục. Lục Diên ban đầu ghét tôi ra mặt, nhưng sau vụ đầu độc hiểu lầm, cô bé đã bớt thù địch. Tôi quyết định dùng tuyệt chiêu lấy lòng bằng tài năng để chinh phục trái tim tiểu công chúa này.
Nghe Lục Lĩnh kể, Lục Diên đang mê mẩn mấy nhóm nhạc nữ, ngày nào cũng tập nhảy trước gương. May mà kiếp trước, mẹ tôi từng ép tôi làm thực tập sinh, tuy không thành idol nhưng nhảy nhót cơ bản thì tôi dư sức. Thế là tôi gõ cửa phòng Lục Diên, cười tươi, "Tiểu Diên, chị dạy em nhảy bài của nhóm Blackpink được không?" Lục Diên trố mắt, "Chị biết nhảy á? Đừng có mà lừa tôi đấy." Tôi nhún vai, bật nhạc lên và nhảy một đoạn How You Like That. Lục Diên xem xong thì há hốc mồm, vỗ tay rầm rầm, "Chị Lâm, chị đỉnh thật đấy. Dạy tôi đi." Từ đó, cô bé gọi tôi là chị Lâm khi không có ai, còn trước mặt mọi người thì vẫn giả vờ ghét tôi để đánh lừa Lục Thừa. Lục Lĩnh cũng góp phần làm công tác tư tưởng. Cậu ấy kéo Lục Diên ra một góc, thủ thỉ, "Tiểu Diên, em có thấy lạ không? Lần trước anh cả tìm được gói thuốc trong phòng chị Lâm nhanh thế nào ấy nhỉ? Anh nghi lắm luôn." Lục Diên nhíu mày, suy nghĩ một lúc rồi tái mặt, "Ý anh là anh cả cố tình hãm hại chị Lâm, nhưng tại sao?" Lục Lĩnh nhún vai, "Ai biết được, chắc anh ấy sợ chị Lâm tranh gia sản với chúng ta. Nhưng em nghĩ xem, chị Lâm có giống người tham lam không?" Lục Diên lắc đầu, mắt sáng lên, "Không đâu, chị ấy còn dạy em nhảy miễn phí nữa." Thế là cô bé chính thức gia nhập team phản công của chúng tôi, nhưng vẫn phải diễn vai ghét Lâm Sơ trước mặt Lục Thừa để tránh lộ. Mọi thứ tiến hành suôn sẻ. Tôi và Lục Lĩnh cố tình thân thiết hơn, lúc thì cùng ăn kem trong bếp, lúc thì cùng xem phim hài trong phòng khách. Lục Thừa thấy vậy thì nghiến răng nghiến lợi, ánh mắt như muốn hét lên, hai đứa này lại giở trò gì đây? Và đúng như dự đoán, anh ta không chịu nổi lâu. Một buổi tối, Lục Diên trốn dưới gầm bàn, tận mắt thấy Lục Thừa lén đổ một chất lỏng không màu vào cốc nước của tôi và Lục Lĩnh. Cô bé chạy ra báo ngay, "Chị Lâm, anh hai, anh cả bỏ thuốc vào nước rồi." Lục Lĩnh bình tĩnh vỗ đầu cô bé, "Tốt lắm, giờ em trốn vào tủ quần áo đi, đừng để ai thấy. Để anh với chị Lâm xử lý." Lục Diên gật đầu, mắt sáng rực như sắp được chơi trò đánh boss trong game. Tôi và Lục Lĩnh giả vờ uống nước, rồi làm bộ mơ màng, ngã lăn ra sofa. Lục Thừa thấy vậy thì hí hửng, xé áo chúng tôi, nhưng chỉ xé nhẹ thôi, vì bên trong tôi đã mặc sẵn đồ bảo hộ, rồi nhốt chúng tôi vào phòng. Anh ta đứng ngoài cửa, tính toán thời gian, sau đó gọi cả nhà đến bắt gian tại trận. Lục Minh dẫn đầu, mặt tối sầm như sắp bão. Lục Thừa thì vênh váo như thái giám tranh công, đá tung cửa phòng, hét lên, "Mọi người nhìn đi, tôi đã nói mà, hai đứa này có gian tình." Nhưng khoảnh khắc cửa bật mở, cả nhà ngớ người. Trong phòng không phải cảnh nóng bỏng như Lục Thừa tưởng tượng. Tôi, Lục Lĩnh và Lục Diên đang ngồi bệt dưới sàn, vừa tập xoạc chân vừa rên rỉ kêu đau. Lục Diên nhăn mặt, trừng mắt nhìn Lục Thừa, "Bọn em đang tập nhảy, anh phá cửa xông vào kiểu gì vậy hả?" Tôi phụ họa, giả vờ ngây thơ, "Đúng đấy, anh Lục Thừa, anh tưởng tượng gì mà căng thẳng thế? Bộ anh nghĩ em với anh Lĩnh quay phim 18 trong này à?" Lục Minh cau mày, quay sang Lục Thừa, "Con nói trong phòng có chuyện xấu, giờ giải thích đi." Lục Thừa luống cuống, mồ hôi túa ra, con nghe nhầm thôi. Tại bình thường thấy hai đứa nó thân thiết quá, con tưởng." Tôi chen vào, cười đều, "Thân thiết quá. Anh Lục Thừa, anh ghen tị à? Muốn tham gia tập nhảy với bọn em không?" Lục Thừa đỏ mặt, quay sang Lục Diên cầu cứu, "Tiểu Diên, em nói đi, hai đứa này không bình thường đúng không?" Lục Diên nghiêng đầu, lấy từ túi ra một đống đồ chơi màu hồng, mấy món Lục Thừa từng tặng để thao túng cô bé, rồi cười tươi, "Anh à, em thấy anh mới là người không bình thường đấy. Sao anh lại thích chơi đồ chơi con gái thế này?" Cả nhà bật cười, còn Lục Thừa thì đứng hình. Lục Minh không kìm được nữa, tung một cú đấm vào mặt anh ta. Lục Thừa ôm mặt, gào lên, "Bố, con bị oan. Là ba đứa nó gài bẫy con. Chúng muốn tranh gia sản." Lục Lĩnh bước lên, ánh mắt lạnh băng, "Lục Thừa, từ đầu đến cuối, kẻ tham lam chỉ có anh. Vụ đầu độc không thành, anh lại bỏ thuốc nhốt tôi với Lâm Sơ, dẫn cả nhà đến xem. Nhưng tiếc quá, lần này anh hết đường chối rồi." Lục Thừa run rẩy, "Sao? Sao các người biết? Không có bằng chứng đâu mà." Lục Lĩnh cười nhạt, giơ điện thoại lên, bên trong và ngoài phòng đều có camera. Mọi hành vi của anh đều bị ghi lại. Lần trước anh thoát, lần này thì hết đường chạy. Tôi đứng cạnh, vỗ tay tán thưởng, "Anh Lĩnh, anh đúng là đạo diễn phim hành động đỉnh cao. Còn anh Lục Thừa, anh đóng vai phản diện hơi tệ, lần sau cố lên nhé." Lục Thừa quỳ xuống, mặt trắng bệch, không nói nổi câu nào. Lục Minh thở dài, ra lệnh, "Đưa nó đi khỏi đây. Từ nay không liên quan đến nhà họ Lục nữa." Sau màn kịch ấy, Lục Thừa bị đày đi thành phố xa, chỉ được chu cấp đủ sống qua ngày. Lục Minh nhìn Lục Lĩnh bằng ánh mắt đầy kỳ vọng, còn tôi thì thở phào, sau một kẻ thù, còn mẹ tôi là boss cuối nữa thôi. Tối đó, tôi ngồi trong phòng, nhâm nhi trà sữa, nghĩ lại cả quá trình. Lục Lĩnh gõ cửa bước vào, cười nhẹ, "Cô diễn hay lắm, Lâm Sơ." Lục Thừa chắc tức đến phát điên. Tôi nháy mắt, "Cảm ơn anh khen, nhưng anh mới là MVP, lắp camera kín như phim điệp viên ấy." Lục Lĩnh ngồi xuống, giọng trầm xuống, "Lục Thừa xong rồi, nhưng mẹ cô thì chưa. Cô tính sao?" Tôi gật đầu, mắt sáng lên, "Yên tâm, tôi đã có kế hoạch."
Bà ấy thích diễn kịch, tôi sẽ cho bà ấy diễn đến cuối đời. Chương 5, boss cuối xuống hố, tôi lên đỉnh đời. Sau khi tiễn Lục Thừa đi du lịch xa nhà họ Lục, tôi cảm giác như vừa đánh bại một con boss phụ trong game. Nhưng trận chiến cuối cùng vẫn còn phía trước. Mẹ tôi, Lâm Văn Tuyết, trùng cuối của mọi drama cầu huyết. Bà ấy không chỉ là người đẩy tôi vào vũng lầy kiếp trước, mà còn là đạo diễn tồi tệ nhất trong lịch sử, luôn muốn biến tôi thành nữ chính bi thảm của tiểu thuyết ngược tâm. Lần này, tôi quyết định cho bà ấy một vé VIP xuống hố, còn tôi thì leo lên đỉnh cao cuộc đời. Một ngày đẹp trời, tôi đang đi học như thường lệ thì phát hiện cả trường xôn xao. Chen qua đám đông, tôi thấy bảng tin dán đầy ảnh của tôi, không phải ảnh xinh lung linh kiểu idol đâu nhé, mà là mấy bức ảnh xấu hổ từ hồi nhỏ, kèm theo dòng chữ Lâm Sơ là đồ bỏ đi. Tôi đứng hình 3 giây, rồi bật cười, mẹ à, mẹ chơi chiêu này từ kiếp trước rồi, không sáng tạo hơn được sao? Kiếp trước, bà ấy dùng mấy bức ảnh này để tẩy não tôi, khiến tôi sống trong xấu hổ suốt bao năm. Nhưng giờ tôi đã là Lâm Sơ phiên bản 2.0, não nâng cấp, tim thép, không dễ bị dọa nữa. Tôi bình tĩnh lấy điện thoại ra, gọi cảnh sát trước mặt cả trường, alo, tôi muốn báo án. Có người ghép ảnh tôi vào mấy thứ linh tinh rồi dán khắp nơi, làm phiền cuộc sống của tôi. Mong các anh bắt thủ phạm sớm, cảm ơn. Cúp máy xong, tôi quay sang đám đông, cười tươi, mọi người giải tán đi, đừng lo, tôi ổn mà. Ai rảnh thì giúp tôi xé mấy tờ này dùng nhé. Lập tức, mấy bạn nữ sinh không quen biết nhảy vào xé phụ tôi, còn cô giáo chủ nhiệm đưa tôi gói khăn giấy, nhẹ nhàng nói, nhà trường sẽ điều tra, em yên tâm. Lục Diên từ tòa bên chạy sang, kéo tay tôi, chị Lâm, em xin nghỉ học rồi, về nhà với em đi. Tôi nhìn cô bé, tự nhiên thấy ấm lòng. Ai bảo tôi không có gia đình nào đâu chứ, gia đình là do mình chọn mà. Cảnh sát vào cuộc nhanh như chớp, chỉ một ngày sau đã tóm được thủ phạm, không ai khác ngoài mẹ tôi, Lâm Văn Tuyết. Bà ấy ngồi sau song sắt, vẫn diễn vai Bạch Liên Hoa, sơ, mẹ làm vậy là vì muốn tốt cho con thôi. Trong tiểu thuyết, nữ chính phải rơi vào đường cùng thì nam chính mới xuất hiện cứu vớt chứ. Tôi ngồi đối diện, nhấp ngụm trà sữa, tỉnh bơ, mẹ à, mẹ đọc tiểu thuyết nhiều quá hóa điên rồi. Nam chính đâu không thấy, chỉ thấy cảnh sát đến cứu con thôi. Các anh cảnh sát đứng cạnh nhíu mày, quát, bà đừng nói linh tinh nữa. Tôi nhìn bà, giọng nhẹ nhàng nhưng sắc lạnh, Lâm Văn Tuyết, bà không phải nghiện chuyện, bà nghiện kiểm soát người khác. Tôi không phải con rối của bà. Từ giờ, bà tự làm nữ chính trong chuyện của bà đi. Tôi rút tờ giấy chấm dứt quan hệ mẹ con ra, đẩy qua, ký đi, chúng ta xong rồi. Bà ấy gào lên, sơ, con không thể làm vậy với mẹ làm tất cả là vì con mà. Nhưng tôi quay lưng bước đi, chỉ để lại một câu, bà giữ câu đó nói với bác sĩ tâm lý đi nhé. Sau vụ đó, Lâm Văn Tuyết bị kết tội xâm phạm quyền riêng tư, nhưng vì không quá nghiêm trọng, bà ấy chỉ bị phạt nhẹ. Tuy nhiên, dưới sự gợi ý của nhà họ Lục, bà được đưa đi kiểm tra tâm lý và bị chẩn đoán mắc bệnh tâm thần. Kết quả, bà ấy bị giữ trong bệnh viện tâm thần, không biết đến bao giờ mới ra. Lần cuối tôi đến thăm, bà nằm co ro trên sàn, lẩm bẩm, tôi là nữ chính, nam chính sẽ đến cứu tôi. Tôi đặt bó hoa cúc trắng lên giường, cười nhạt, đúng đấy, trong chuyện toàn viết vậy. À, mẹ thử nhảy lầu xem, biết đâu nam chính xuất hiện thật. Bà ấy lắc đầu nguầy nguậy, không, tôi không chết đâu. Cô đừng lừa tôi. Tôi thở dài, thấy chưa, điên mà vẫn khôn lắm. Vậy cứ ở đây cả đời đi nhé, chúc mẹ vui. Xong xuôi boss cuối, tôi trở lại cuộc sống bình thường. Tôi học hành chăm chỉ, thi đại học đỗ thủ khoa toàn thành phố. Lục Minh gọi tôi vào thư phòng, đề nghị nhận tôi làm con gái chính thức, cho tôi quyền thừa kế nhà họ Lục. Nghe thì hấp dẫn thật, nhưng tôi từ chối, cảm ơn chú, nhưng con không muốn sống cuộc đời bị người khác sắp đặt nữa, con muốn tự do. Lục Minh ngạc nhiên, nhưng vẫn tôn trọng quyết định của tôi. Sau khi trưởng thành, tôi đổi tên từ Lâm Sơ thành Lăng Sơ, bỏ họ của mẹ, lấy cái tên mới nghĩa là đứng trên đỉnh cao, để nhắc mình luôn mạnh mẽ. Tôi học đại học, khởi nghiệp trong ngành giải trí nhờ kinh nghiệm kiếp trước, kiếm được kha khá tiền. Sau đó, tôi trả lại hết số tiền nhà họ Lục từng chu cấp, còn gửi thêm quà đắt tiền cho Lục Lĩnh và Lục Diên, ép họ nhận bằng được. Lục Lĩnh giờ là trợ thủ đắc lực của Lục Minh, còn Lục Diên debut làm idol, thành tiểu công chúa giới giải trí. Một hôm, tôi và Lục Lĩnh đến trường quay thăm Lục Diên, tình cờ thấy gã đạo diễn béo ú kiếp trước từng bao nuôi tôi. Hắn đang ôm eo một cô diễn viên, cười hềnh hệch. Tôi nhăn mặt, ghê quá, kiếp này vẫn không thay đổi. Lục Diên thấy tôi, hỏi, chị Sơ, chị biết ông ta à? Tôi lắc đầu, không, chỉ là ghét mấy gã béo tròn thôi. Em phong sát ông ta được không? Lục Diên cười tươi, được chứ. Bố giao công ty giải trí cho em rồi, để em xử. Ngày hôm sau, gã đạo diễn lên hot search vì scandal, từ đó biến mất khỏi giới. Còn lão già đánh chết tôi kiếp trước, tôi điều tra, thấy lão mở công ty nhỏ, đang bóc lột nhân viên kiếm tiền. Tôi gửi hết hồ sơ cho Lục Lĩnh, nhắn, trời lạnh rồi, cho phá sản đi. Lục Lĩnh reply ngay, đã rõ. 3 ngày sau, công ty lão tuyên bố phá sản, nghe đâu lão phải bán nhà đi ở thuê. Tôi ngồi trong văn phòng, cười thầm, kiếp này, ai dám động vào tôi cho xuống hố hết. Giờ tôi là Lăng Sơ,
giám đốc một công ty giải trí nhỏ nhưng đầy tiềm năng. Một ngày, tôi đi ngang qua thực tập sinh đang lén đọc truyện ngôn tình trong giờ làm. Cô bé giật mình xin lỗi, Lăng tổng, em sai rồi, em không dám nữa. Tôi xua tay, không sao, ai chẳng thích chút drama cầu huyết giết thời gian, như làm xong việc rồi đọc nhé. Nhìn cô bé, tôi chợt nhớ đến kiếp trước đầy sóng gió, nhưng giờ mọi thứ đã khác. Tôi viết lại kịch bản cuộc đời mình, không còn là nữ phụ chịu thiệt, mà là nữ chính tự tay nắm vận mệnh. Tôi bước ra ban công, nhìn thành phố rực rỡ ánh đèn, khẽ cười, đời này tôi không cần nam chính cứu vớt, tôi tự cứu mình là đủ rồi. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, ngày tôi gặp lại nữ chính. Tôi là Lăng Sơ, 25 tuổi, giám đốc một công ty giải trí nhỏ nhưng siêu chất. Sau khi xử đẹp mẹ tôi, Lâm Văn Tuyết và mấy kẻ thù cũ, cuộc sống của tôi giờ như một cuốn sảng văn đích thực, không drama, không ngược tâm, chỉ có tiền và trà sữa. Nhưng đời mà, đâu có yên ổn mãi được, đúng không? Hôm nay, tôi lại vô tình đụng phải một plot twist nhỏ, mà nhân vật chính không ai khác ngoài mẹ tôi, nữ chính tự phong của mọi tiểu thuyết cầu huyết. Sáng thứ Bảy, tôi đang ngồi trong quán cà phê yêu thích, nhâm nhi ly latte, lướt điện thoại xem mấy bài hot search về Lục Diên, cô em idol giờ đã thành siêu sao Bắc Kinh. Đột nhiên, một bóng người quen quen bước vào, trang điểm đậm kiểu bạch liên hoa, tay ôm bó hoa cúc trắng, miệng lẩm bẩm, tôi là nữ chính, nam chính đâu rồi? Tôi nhìn kỹ, suýt phun latte ra bàn. Trời ơi, Lâm Văn Tuyết, bà ấy ra khỏi bệnh viện tâm thần từ bao giờ vậy? Tôi vội đội mũ lưỡi chai, kéo khẩu trang lên, định chuồn êm. Nhưng chưa kịp đứng dậy, bà ấy đã phát hiện ra tôi, hét lên, Sơ Sơ, con gái yêu của mẹ. Cả quán quay lại nhìn, tôi muốn đào hố chôn mình ngay tại chỗ. Bà chạy đến, ôm chầm lấy tôi, nước mắt nước mũi tèm lem, con ơi, mẹ nhớ con quá. Mẹ ra viện rồi, giờ mẹ muốn làm lại từ đầu với con. Tôi gỡ tay bà ra, cười gượng, mẹ à, mẹ làm lại từ đầu với ai thì được, chứ với con thì hết vai rồi. Con giờ là Lăng Sơ, không phải Lâm Sơ nữa, mẹ quên rồi à? Bà trố mắt, rồi bắt đầu nhập vai, Sơ Sơ, con đừng lạnh lùng vậy. Trong tiểu thuyết, nữ chính phải tha thứ cho người thân, rồi cả nhà hạnh phúc chứ. Tôi thở dài, mẹ, đây là đời thật, không phải chuyện mẹ viết đâu. Với lại, mẹ ra viện kiểu gì vậy? Bác sĩ thả mẹ ra mà không báo con sao? Bà ấp úng, à, mẹ trốn ra đấy mà. Mẹ không chịu nổi cái bệnh viện đó, toàn người điên. Tôi suýt bật cười, mẹ trốn viện. Trời ơi, mẹ đúng là nữ chính phim hành động chứ không phải ngôn tình nữa rồi. Tôi lập tức gọi điện cho Lục Lĩnh, anh Lĩnh, mẹ tôi trốn viện, anh báo dùng người đưa bà ấy về được không? Tôi không muốn drama thêm đâu. Lục Lĩnh cười qua điện thoại, cô yên tâm, tôi xử lý ngay. Nhưng mà cô đang ở đâu? Tôi với Tiểu Diên đến đón cô luôn. Tôi gửi địa chỉ, thầm nghĩ, đúng là đồng minh có khác, nhanh gọn lẹ. Chưa đầy 10 phút sau, Lục Lĩnh và Lục Diên xuất hiện. Lục Diên giờ là idol hot nhất nhì giới giải trí, đội mũ lưỡi chai và đeo kính đen, nhưng vẫn không giấu được khí chất tiểu công chúa. Cô bé lao vào ôm tôi, chị Sơ Sơ, chị bị mẹ làm phiền à? Để em phong sát bà ấy luôn nhé. Tôi xua tay, thôi, phong sát mẹ chị thì hơi quá, cứ đưa bà ấy về viện là được. Lục Lĩnh nhìn Lâm Văn Tuyết, nhíu mày, bà Lâm, bà lại gây rối à? Lần này tôi gọi bảo vệ đến đấy. Bà tôi nghe vậy thì hoảng, ôm bó hoa cúc khóc lóc, các người không được làm vậy. Tôi là Bạch Nguyệt Quang, là nữ chính, nam chính sẽ đến cứu tôi. Lục Lĩnh lạnh lùng, nam chính nào nổi, tôi chỉ thấy bảo vệ thôi. Đúng lúc đó, hai anh bảo vệ bệnh viện xuất hiện, lịch sự nhưng cương quyết đưa bà ấy đi. Bà vừa đi vừa ngoái lại, Sơ Sơ, con sẽ hối hận vì không tha thứ cho mẹ. Tôi vẫy tay, mẹ cứ yên tâm làm nữ chính trong bệnh viện đi, con chúc mẹ vui. Cả quán cười ầm, tôi thì thở phào nhẹ nhõm. Xong drama nhỏ, Lục Diên kéo tôi và Lục Lĩnh đi ăn lẩu để giải xui. Ngồi trong quán lẩu nghi ngút khói, Lục Diên vừa gắp thịt vừa kể, chị Sơ Sơ, hôm qua em phong sát thêm một gã đạo diễn nữa, ông ta dám quấy rối bạn diễn của em. Chị thấy em đỉnh không? Tôi vỗ tay, đỉnh lắm, tiểu công chúa. Ai dám động vào em, chị ủng hộ em phong sát hết. Lục Lĩnh ngồi cạnh, gắp một miếng nấm bỏ vào bát tôi, cười nhẹ, cô cũng phong sát kha khá người rồi đấy, Lăng tổng. Công ty cô giờ thành nỗi sợ của mấy gã đạo diễn béo ú luôn. Tôi nháy mắt, đó là thành tựu lớn nhất đời tôi. Kiếp trước bị họ bắt nạt, kiếp này tôi phải cho họ biết tay. Chúng tôi vừa ăn vừa cười, không khí ấm áp như gia đình thật sự. Lục Diên đột nhiên hỏi, chị Sơ Sơ, chị với anh hai thân thế này, bao giờ cưới nhau vậy? Tôi suýt sặc nước lẩu, ho sặc sụa, cưới cái gì mà cưới? Chị với anh Lĩnh là đồng minh cách mạng thôi. Lục Lĩnh cũng cười, đúng đấy, anh không muốn làm nam chính của cô ấy đâu, phiền lắm. Lục Diên bĩu môi, xì, hai người chán thật. Trong phim toàn cưới nhau sau khi cùng nhau trả thù mà. Tôi gõ đầu cô bé, đời không phải phim, em à, chị thích tự do hơn là cưới ai đó. Lục Lĩnh gật đầu, anh cũng vậy, làm bạn thế này không phải tốt hơn sao? Ăn xong, Lục Diên kéo chúng tôi đi xem phim, một bộ phim hài mới ra. Ngồi trong rạp, tôi nhìn hai anh em họ, chợt nghĩ, kiếp trước tôi không có gia đình,
nhưng kiếp này tôi tự tìm được một gia đình còn tốt hơn cả trong mơ. Phim chiếu được nửa chừng, Lục Diên ngủ gục trên vai tôi, còn Lục Lĩnh thì nhắn tin công việc. Tôi khẽ cười, tự nhủ, đời này không cần nam chính, không cần kịch bản, chỉ cần những ngày như thế này là đủ. Ra khỏi rạp, Lục Diên tỉnh dậy, dụi mắt, chị Sơ Sơ, mai em có show, chị đến xem em nhảy nhé. Tôi gật đầu, chắc chắn rồi, chị còn phải chụp ảnh khoe với nhân viên công ty nữa. Lục Lĩnh chen vào, tôi cũng đi, tiện thể xem cô có phong sát ai trong show không. Tôi bật cười, yên tâm, tôi chỉ phong sát kẻ xấu thôi. Còn hai người, mãi là đồng đội của tôi. Chúng tôi đứng dưới ánh đèn đường, cười đùa rôm rả. Gió đêm thổi qua, mang theo cảm giác tự do và bình yên mà kiếp trước tôi chưa từng có. Lang Sơ tôi đây, không cần nam chính, không cần ngược tâm, chỉ cần sống vui vẻ và làm chủ cuộc đời mình. Còn mẹ tôi, chắc bà vẫn đang làm nữ chính trong bệnh viện, chờ nam chính từ trên trời rơi xuống. Nhưng mà, ai quan tâm chứ? Tôi đã có một cái kết viên mãn rồi. Toàn văn hoàn. Vậy là câu chuyện tôi không làm nữ chính ngược văn của tác giả Hồ Tiên Bối đã khép lại rồi. Các bạn thấy sao? Lâm Sơ à không, Lang Sơ đã cho chúng ta một màn và mặt đỉnh cao, từ mẹ điên drama đến mấy gã phản diện, đúng không nào? Nếu bạn thích kiểu nữ chính mạnh mẽ, hài hước và không cần nam chính cứu vớt, thì đừng quên để lại một like, nhấn subscribe kênh Gina kể chuyện và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện hay ho tiếp theo nhé. À, bạn nghĩ Lang Sơ còn drama nào để xử nữa không? Comment cho mình biết nha. Hẹn gặp lại ở video sau.